Xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, Luật Doanh nghiệp 2020 có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, thay thế Luật Doanh nghiệp cũ với nhiều điểm mới quan trọng. Và trong video này, Xích-Lo sẽ giới thiệu tới quý vị một số điểm mới quan trọng của Luật Doanh nghiệp 2020. Và tôi là luật sư Lê Dung, Giám đốc công ty luật Xích-Lo. Điều đầu tiên đó là doanh nghiệp không cần thông báo mẫu dấu trước khi sử dụng. So với quy định hiện hành, tại Điều 43 Luật Doanh nghiệp 2020 đã bỏ đi quy định trước khi sử dụng, doanh nghiệp có nghĩa vụ thông báo mẫu con dấu với cơ quan đăng ký kinh doanh để đăng tải công khai trên Cổng Thông tin Quốc gia về đăng ký doanh nghiệp. Như vậy, từ nay doanh nghiệp không cần thông báo mẫu con dấu trên Cổng Thông tin Quốc gia về đăng ký doanh nghiệp mà có thể sử dụng luôn. Thứ hai, đó là bổ sung thêm đối tượng không được thành lập doanh nghiệp. Theo Điều 17 Luật Doanh nghiệp 2020 đã bổ sung thêm 3 đối tượng không được quyền thành lập doanh nghiệp, quản lý doanh nghiệp, bao gồm: thứ nhất, người có khó khăn trong nhận thức, làm chủ hành vi. Thứ hai, công nhân công an trong các cơ quan đơn vị thuộc Công an Nhân dân Việt Nam, trừ trường hợp được cử làm đại diện theo ủy quyền để quản lý phần vốn góp của nhà nước tại doanh nghiệp. Thứ ba, rút ngắn thời gian thông báo trước khi tạm ngừng kinh doanh. Theo quy định của Luật Doanh nghiệp hiện hành thì ít nhất trước 15 ngày khi tạm ngừng kinh doanh hoặc tiếp tục kinh doanh trước thời hạn đã thông báo tạm ngừng, doanh nghiệp phải gửi thông báo về cơ quan đăng ký kinh doanh. Tuy nhiên, Luật Doanh nghiệp 2020 đã rút ngắn thời gian báo trước khi tạm ngừng kinh doanh, đó là 3 ngày làm việc, trước khi doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh hoặc tiếp tục kinh doanh trước thời hạn đã thông báo tạm ngừng. Điều này được thể hiện tại Điều 206 Luật Doanh nghiệp 2020. Thứ tư, bổ sung quy định về chứng chỉ lưu ký không có quyền biểu quyết. Chứng chỉ lưu ký không có quyền biểu quyết là một loại chứng chỉ lưu ký đặc biệt, được phát hành bởi một tổ chức thứ ba gọi là tổ chức phát hành, một công ty con của Sở Giao dịch Chứng khoán. Tổ chức phát hành sẽ chuyển giao cho nhà đầu tư tất cả các quyền lợi tài chính gắn liền với cổ phiếu như cổ tức, quyền mua cổ phiếu mới. Và thông tin này sẽ được thể hiện tại Điều 114 Luật Doanh nghiệp 2020, nội dung về các loại cổ phần. Thứ năm, quy định loại trừ trường hợp giải thể do bị thu hồi giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp. Theo Luật Doanh nghiệp 2020, để đảm bảo tính đồng bộ với quy định của Luật Quản lý thuế 2019, thì doanh nghiệp sẽ bị giải thể trong trường hợp bị thu hồi giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, trừ trường hợp Luật Quản lý thuế có quy định khác. Điều này được quy định tại điểm D khoản 1 Điều 207 Luật Doanh nghiệp 2020. Ngoài ra, tại Điều 125 Luật Quản lý thuế 2019, cơ quan quản lý thuế sẽ thu hồi giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh nếu doanh nghiệp có vi phạm về thuế, và điều này sẽ được chấm dứt hiệu lực kể từ khi tiền nợ thuế được nộp đủ vào tài khoản ngân sách nhà nước. Thứ sáu, thay đổi khái niệm doanh nghiệp nhà nước. Theo quy định của Luật Doanh nghiệp hiện hành thì doanh nghiệp nhà nước là doanh nghiệp do nhà nước nắm giữ 100% vốn điều lệ. Còn theo khoản 11 Điều 4 Luật Doanh nghiệp 2020 đã thay đổi khái niệm doanh nghiệp nhà nước như sau. Doanh nghiệp nhà nước bao gồm các doanh nghiệp do nhà nước nắm giữ trên 50% vốn điều lệ. Tổng số cổ phần có quyền biểu quyết theo quy định tại Điều 88 của luật này. Thứ bảy, doanh nghiệp nhà nước phải thành lập ban kiểm soát. Theo quy định hiện hành, căn cứ quy mô của công ty, cơ quan đại diện chủ sở hữu quyết định bổ nhiệm một kiểm soát viên hoặc thành lập ban kiểm soát bao gồm 3 đến 5 kiểm soát viên. Còn theo khoản 1 Điều 103 Luật Doanh nghiệp 2020 thì căn cứ quy mô công ty, cơ quan đại diện chủ sở hữu quyết định thành lập ban kiểm soát có từ 1 đến 5 kiểm soát viên, trong đó có trưởng ban kiểm soát. Nhiệm kỳ kiểm soát viên không quá 5 năm và có thể được bổ nhiệm lại nhưng không quá 2 nhiệm kỳ liên tục tại cùng một công ty. Trường hợp ban kiểm soát chỉ có một kiểm soát viên thì kiểm soát viên đó đồng thời là trưởng ban kiểm soát và phải đáp ứng được tiêu chuẩn của trưởng ban kiểm soát. Thứ 8, sửa đổi quy định xử lý phần vốn góp trong một số trường hợp đặc biệt. Việc xử lý phần vốn góp trong một số trường hợp đặc biệt được sửa đổi như sau. Trường hợp thành viên bị hạn chế hoặc mất năng lực hành vi dân sự do có khó khăn trong nhận thức, làm chủ hành vi thì quyền và nghĩa vụ của thành viên đó trong công ty sẽ được thực hiện thông qua người đại diện. Theo quy định hiện hành thì quyền và nghĩa vụ được thực hiện thông qua người giám hộ. Trường hợp thành viên tặng cho một phần hoặc toàn bộ phần vốn góp của mình tại công ty cho người khác thì người được tặng cho trở thành thành viên công ty theo quy định sau đây. Thứ nhất, người được tặng cho thuộc đối tượng thừa kế theo quy định của Bộ Luật Dân sự thì người này đương nhiên là thành viên của công ty. Theo quy định hiện hành thì là vợ, chồng, cha, mẹ, con, người có quan hệ họ hàng đến hàng thừa kế thứ ba. Thứ hai, người được tặng cho không thuộc đối tượng trên thì người này chỉ trở thành thành viên của công ty khi được hội đồng thành viên chấp thuận. Bổ sung thêm 2 trường hợp đặc biệt,
Đó là trường hợp thành viên công ty là cá nhân bị tòa án cấm hành nghề, làm công việc nhất định, hoặc thành viên công ty là pháp nhân thương mại bị tòa án cấm kinh doanh, cấm hoạt động trong một số lĩnh vực nhất định thuộc phạm vi ngành nghề kinh doanh của công ty, thì thành viên đó không được hành nghề, làm công việc đã bị cấm tại công ty đó, hoặc công ty tạm ngừng, chấm dứt kinh doanh ngành nghề có liên quan theo quy định của tòa án. Thứ 9. Sửa quy định về quyền cổ đông phổ thông. Hiện nay, Luật Doanh nghiệp 2014 quy định cổ đông hoặc nhóm cổ đông sở hữu từ 10% tổng số cổ phần phổ thông trở lên trong thời hạn liên tục ít nhất 6 tháng, hoặc một tỷ lệ khác nhỏ hơn quy định tại điều lệ công ty để có các quyền như sau: đề cử người vào hội đồng quản trị và ban kiểm soát, xem xét và trích lục các tài liệu của công ty, yêu cầu triệu tập họp đại hội đồng cổ đông, yêu cầu ban kiểm soát kiểm tra từng vấn đề cụ thể liên quan đến quản lý, điều hành hoạt động của công ty. Tuy nhiên, theo Luật Doanh nghiệp 2020, cổ đông hoặc nhóm cổ đông sở hữu từ 5% cổ phần phổ thông trở lên, hoặc một tỷ lệ khác nhỏ hơn theo quy định tại điều lệ công ty đã được hưởng những quyền nêu trên. Thứ 10. Doanh nghiệp tư nhân có thể chuyển đổi thành công ty trách nhiệm hữu hạn, công ty cổ phần, công ty hợp danh. Hiện nay, doanh nghiệp tư nhân chỉ có thể chuyển đổi thành công ty trách nhiệm hữu hạn. Tuy nhiên, theo Điều 205 Luật Doanh nghiệp 2020, doanh nghiệp tư nhân có thể chuyển đổi thành công ty trách nhiệm hữu hạn, công ty cổ phần hoặc công ty hợp danh theo quyết định của chủ doanh nghiệp tư nhân nếu đáp ứng đủ các điều kiện sau đây. Thứ nhất, doanh nghiệp được chuyển đổi phải có đủ các điều kiện theo quy định tại khoản 1 điều 27 của Luật Doanh nghiệp. Thứ hai, chủ doanh nghiệp tư nhân cam kết bằng văn bản chịu trách nhiệm cá nhân bằng toàn bộ tài sản của mình đối với tất cả các khoản nợ chưa thanh toán và cam kết thanh toán đủ số nợ khi đến hạn. Thứ ba, chủ doanh nghiệp tư nhân có thỏa thuận bằng văn bản với các bên của hợp đồng chưa thanh lý về việc công ty được chuyển đổi tiếp nhận và tiếp tục thực hiện các hợp đồng đó. Thứ tư, chủ doanh nghiệp tư nhân cam kết bằng văn bản và có thỏa thuận bằng văn bản với các thành viên góp vốn khác về việc tiếp nhận và sử dụng lao động hiện có của doanh nghiệp tư nhân. 11. Bổ sung thêm nghĩa vụ của cổ đông. Luật Doanh nghiệp 2020 bổ sung thêm nghĩa vụ sau của cổ đông: bảo mật các thông tin được công ty cung cấp theo quy định tại điều lệ công ty và pháp luật, chỉ sử dụng thông tin được cung cấp để thực hiện và bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của mình, nghiêm cấm phát tán hoặc sao gửi thông tin của công ty được cung cấp cho tổ chức cá nhân khác. 12. Bổ sung trách nhiệm của người quản lý công ty cổ phần. So với quy định hiện hành, Luật Doanh nghiệp 2020 bổ sung thêm trách nhiệm của người quản lý của công ty cổ phần như sau: thành viên hội đồng quản trị, giám đốc hoặc tổng giám đốc và người quản lý khác vi phạm quy định tại khoản 1 điều 165 Luật Doanh nghiệp 2020 chịu trách nhiệm cá nhân hoặc liên đới đền bù lợi ích bị mất, trả lại lợi ích đã nhận và bồi thường toàn bộ thiệt hại cho công ty và bên thứ ba. 13. Thêm trường hợp chấm dứt tư cách thành viên hợp danh. So với Luật Doanh nghiệp hiện hành thì Luật Doanh nghiệp 2020 về việc chấm dứt tư cách thành viên hợp danh tại khoản 1 điều 185 bổ sung thêm trường hợp như sau: thứ nhất là người có khó khăn trong nhận thức làm chủ hành vi, và thứ hai là người đang chấp hành hình phạt tù hoặc bị tòa án cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định theo quy định của pháp luật. 14. Bổ sung quy định thực hiện quyền của chủ doanh nghiệp tư nhân trong một số trường hợp đặc biệt. So với quy định hiện hành, Luật Doanh nghiệp 2020 bổ sung quy định thực hiện quyền của chủ doanh nghiệp tư nhân trong một số trường hợp đặc biệt như sau: trường hợp chủ doanh nghiệp tư nhân bị tạm giam, đang chấp hành hình phạt tù, đang chấp hành biện pháp xử lý hành chính tại cơ sở cai nghiện bắt buộc, cơ sở giáo dục bắt buộc thì ủy quyền cho người khác thực hiện quyền và nghĩa vụ của mình. Trường hợp chủ doanh nghiệp tư nhân chết thì người thừa kế hoặc một trong những người thừa kế theo di chúc hoặc theo pháp luật là chủ doanh nghiệp tư nhân theo thỏa thuận giữa những người thừa kế. Trường hợp những người thừa kế không thỏa thuận được thì đăng ký chuyển đổi thành công ty hoặc giải thể doanh nghiệp tư nhân. Trường hợp chủ doanh nghiệp tư nhân chết mà không có người thừa kế từ chối nhận thừa kế hoặc bị truất quyền thừa kế thì tài sản của chủ doanh nghiệp tư nhân sẽ được xử lý theo quy định của pháp luật về dân sự. Trường hợp chủ doanh nghiệp tư nhân bị hạn chế hoặc mất năng lực hành vi dân sự, có khó khăn trong nhận thức làm chủ hành vi thì quyền và nghĩa vụ của chủ doanh nghiệp tư nhân được thực hiện thông qua người đại diện. Trường hợp chủ doanh nghiệp tư nhân bị tòa án cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định thuộc phạm vi ngành nghề kinh doanh của doanh nghiệp thì chủ doanh nghiệp tư nhân tạm ngừng, chấm dứt kinh doanh ngành nghề có liên quan theo quyết định của tòa án hoặc chuyển nhượng doanh nghiệp tư nhân cho cá nhân tổ chức khác. Đó là những thông tin sửa đổi rất chi tiết, cụ thể và chính xác tại Luật Doanh nghiệp 2020 và tôi xin được nhắc lại với quý vị là Luật Doanh nghiệp 2020 sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 và đây là những điểm thay đổi quan trọng. Rất mong là các doanh nghiệp sẽ thật lưu ý những vấn đề này.
Nếu quý vị có bất kỳ thắc mắc hay câu hỏi gì thì quý vị có thể tham gia vào nhóm của chúng tôi theo đường link phía bên dưới. Các chuyên gia của công ty luật Xích Lo sẽ giúp giải đáp được tất cả những thắc mắc của quý vị. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại!